vô hình, chìm trong sông chết riêng mình. Đưa tôi xa kiếp người, đưa tôi xa cõi đời, lần theo cơn gió du hơi, lần theo quá khứ xa vời, đang thong dong bước lùi vào trong màn tối. Tôi thấy mình đứng trong vườn, tôi vẽ màu sắc hoang đường lên những mộng ước vô thường về mấy con đường rồi không buồn nhớ. Tôi ngỡ từng nỗi mong chờ rơi xuống nhẹ đến hững hờ. Tôi đã về với hư vô trong trái tim khô hiu hắt mùa đông. Xin mời vào. Em chào thầy. Làm sao cậu biết tôi ở đây? Em có tâm sự muốn bày tỏ với thầy. Nhưng khi sang nhà, cô nói thầy ở đây. Và qua cô, em mới biết từ khi gia đình thay đổi, thầy cũng không được vui. Tôi nghĩ cơn địa chấn thị trường tràn vào nhà nào thì nhà đó đều tâm trạng cả. Tôi cứ lùi mãi, cuối cùng chỉ cố thủ ở cái lô cốt này, tôi mới thấy lòng mình yên ổn. Giữa thời buổi hỗn mang, lòng người luôn chao đảo. Có được người giàu bản lĩnh, tâm hồn trong sáng như thầy thật là hiếm. Thú thật, nhiều lúc nhìn vào tấm gương vàng vặt của thầy, em chỉ thấy xấu hổ. Tôi rất bất ngờ khi thấy cậu phạm phải khá nhiều tội lỗi, không bao giờ nên có ở người thầy thuốc. Tối nay em sang gặp thầy không phải để tự thú, mà là em muốn xin ý kiến thầy. Thưa thầy, ý em muốn ngày mai lên gặp, đề nghị ban giám đốc kiến nghị bộ hủy quyết định đề bạt phó giám đốc bệnh viện của em. Cậu vừa nói gì? Hủy cái gì? Vừa qua nhờ thầy tin tưởng, em mới được đề bạt. Em rất mừng và vô cùng cảm ơn thầy. Nhưng những lúc yên tĩnh nằm ngẫm lại, em thấy mình không xứng đáng. Trong khi thầy hy vọng em rất nhiều điều lớn lao, thì em lại phạm quá nhiều lầm lỗi. Càng được thầy tin cậy, lương tâm em càng dày vò cắn rứt. Cuối cùng em đi đến quyết định thà để thầy buồn một lúc, còn hơn sau này thầy thất vọng vì em. Rất có thể em sẽ chuyển công tác sang một bệnh viện khác, để từ nay thầy không còn phải bận tâm vì mang tiếng về em. Đến lúc này cậu phải hết sức thật lòng. Người ta đánh kẻ chạy đi chứ không ai đánh người chạy lại. Nếu đã đau khổ, ân hận như vậy, cậu phải kể hết mọi chuyện cho tôi nghe, rồi tôi sẽ tìm cách cứu cậu. Em gặp thầy để tự thú, nên lòng dạ có gì em cũng xin chân thành bày tỏ hết. Alo, phòng trực khoa ngoại nghe đây. Cô Vân hả? Cô nói tất cả bác sĩ của khoa lên ngay phòng tôi, có chuyện gấp. Thưa chủ nhiệm, còn việc khám bệnh sáng nay ạ? Tôi đã nói lên là lên. Ai dạy cô cái trò thắc mắc như vậy ha? Khám trễ 1-2 giờ không được à? Em xin lỗi chủ nhiệm. Lệnh bác sĩ chủ nhiệm khoa. Tất cả các bác sĩ trong khoa lên ngay phòng chủ nhiệm họp đột xuất.
Có lẽ công bố quyết định của anh Hùng. Không rõ chuyện gì. Không lẽ chị Bình đến bệnh viện sớm, nói hết với bác sĩ Thanh? Đi đâu vậy? Tôi lại về khoa nhận công tác. Bắn đứng bác sĩ Hùng vào bọn này rồi hả? Tôi không phải là người xấu đâu. Xin để tôi được yên. Chưa chắc mèo nào cắn miễu nào đâu. Đừng có vội mừng. À, chị Bình. Chào Dân. Chị Oanh. Cô Bình đến. Chào anh Nam. Chào chị Oanh. Bình vừa gặp bác sĩ Thanh hả? Em vừa đến. Chị dặn em tới đây gặp chị trước mà. Có thể đúng như chị đã dự đoán. Cuộc họp đột xuất hôm nay, tôi muốn truyền đạt với các anh chị một vấn đề quan trọng liên quan đến bác sĩ Hùng. Vừa qua, bác sĩ Hùng có quyết định đề bạt phó giám đốc bệnh viện. Tôi biết việc bác sĩ Hùng được đề bạt, bên cạnh nhiều người tán thành, cũng còn có một số người tỏ ý không tâm phục khẩu phục. Nhưng đó là chuyện thường tình ở đời, vì nhân vô thập toàn. Riêng cá nhân tôi, về mặt chuyên môn, tôi hoàn toàn ủng hộ việc đề bạt sáng suốt này của cấp trên. Do biết trước, tôi đã chúc mừng bác sĩ Hùng. Nhưng tối hôm qua, bác sĩ Hùng đã gặp riêng tôi, xin từ chối việc đề bạt, vì tự xét thấy mình không xứng đáng. Làm gì có chuyện hoang đường đó. Cuối cùng anh ta vẫn đúng là con người như tôi đã nghĩ. Bình tĩnh nghe cho hết đã. Hành động của bác sĩ Hùng thật bất ngờ phải không? Chính tôi cũng sững sờ. Tôi hiểu bác sĩ Hùng ở ngay hết, vì tôi biết anh ta từ thời còn là sinh viên. Tôi hỏi, không xứng đáng ở điểm nào? Bác sĩ Hùng đau khổ tự thú hết. Những chuyện sai trái không thể tin được. Nghe xong, tôi vừa phẫn nộ, vừa tê tái. Sau đó, tôi nói, anh có đủ dũng khí tự thú trước anh chị em trong khoa ngày mai không? Bác sĩ Hùng nói dám. Nhưng chỉ xin được nói trong các bác sĩ thôi. Tôi hiểu, và tôi đã đồng ý. Sau đây, bác sĩ Hùng sẽ tự kiểm điểm về những sai phạm của mình. Với một người đã đau khổ, tự thú lầm lỗi, tôi mong các anh chị lắng nghe và nhìn nhận với thái độ bình tĩnh và tấm lòng độ lượng. Bác sĩ Hùng, nói đi. Thưa các anh, các chị, thật tình, nếu không có sự khuyến khích của thầy Thanh, tôi không có đủ can đảm để tự thú về những lỗi lầm của mình trước tập thể. Bởi vậy, tôi luôn biết ơn người thầy tài năng xuất chúng và độ lượng của tôi. Thời gian qua, có chuyện điều Y tá Bình đi học. Sự thật, chuyện này do từ lâu vợ chồng tôi sống không hạnh phúc, nên tôi đã yêu cô Bình và cũng được cô ấy yêu lại. Cô Bình đã 2 lần có thai với tôi. Vì tôi chưa ly dị xong, sợ vỡ lỡ, 2 lần cô Bình đều phải bỏ thai. Sau này, cô Bình dọa tố cáo. Đây không phải là chuyện mang ra tự thú. Quá nhục nhã. Tôi đề nghị chủ nhiệm cắt chuyện này đi. Việc thứ hai, về kinh tế. Thời gian qua, tôi đã có việc làm hết sức sai trái. Tổ chức riêng trong khoa một nhóm bác sĩ, y tá, thu tiền bồi dưỡng của bệnh nhân rồi chia nhau nhằm cải thiện thu nhập. Nói qua chuyện khác đi. Chuyện vậy mà cũng dám làm nữa. Mà con nhỏ Bình nó cũng khờ quá. Đề nghị nói rõ tên những người trong nhóm. Xấu hổ quá. Đề nghị nói thẳng ra đi. Dạch mặt những người trong nhóm làm ô uế khoa ngoại này. Cuối năm rồi làm sao mà mình Chúng ta đang họp khoa hay họp chợ? Đề nghị trật tự. Khi làm việc này, tôi chỉ vì mục đích
muốn cải thiện đồng lương vốn eo hẹp của anh chị em. Sau khi được thầy Thanh phân tích, tôi thấy rõ sự sai trái. Tôi vô cùng ân hận. Không cần phải anh Hùng nói, chúng tôi cũng có thể đoán ra được hầu hết những người trong nhóm trứng lột tiền của bệnh nhân. Tôi phản đối việc đưa bác sĩ Hùng ra đóng kịch trước tập thể để thu lại cái nhìn độ lượng của anh chị em chúng tôi. Việc với y tá Bình có thể bỏ qua được, chứ việc này là ung thư di căn giai đoạn 3. Họ đã làm bậy, còn tung tin đồn nhảm, dám dựng viết thư tố cáo bậy những tội đó lên bác sĩ Oanh. Bây giờ bác sĩ Hùng tự thú, mới rõ ra chính anh ta là tác giả vụ bôi nhọ chị Oanh. Giờ ba mặt một lời, anh có dám thú nhận và xin lỗi chị Oanh không? Bác sĩ Vân đã đi quá xa mục đích cuộc họp. Chúng ta tập hợp ở đây không có mục đích mạt sát và đấu tố bác sĩ Hùng. Tôi yêu cầu các anh chị khác không vì xúc động quá đà như bác sĩ Vân biến cuộc họp hòa giải thành cuộc đối đầu một mất một còn. Tôi xin cảm ơn lời phê phán thẳng thắn và xúc động của bác sĩ Vân. Chuyện xúc phạm bác sĩ Oanh tôi không biết, nhưng có thể tôi đã bị lợi dụng. Tuy nhiên, bị nghĩ là có tội cũng là có tội. Tôi xin nhận trách nhiệm và công khai xin lỗi bác sĩ Oanh. Tiện đây, tôi cũng xin ở bác sĩ Vân một sự rộng lượng. Bác sĩ Vân, thắc mắc gì nữa không? Nếu không còn ai nói gì, tôi xin phát biểu quan điểm của tôi với tư cách chủ nhiệm khoa. Về mặt nguyên tắc tổ chức, khi quyết định đã về đến cơ sở rồi, người ta căn cứ vào ngày giá trị trên quyết định, chứ không phải ngày công bố. Nên trên thực tế, bác sĩ Hùng đã làm phó giám đốc từ đầu tháng. Vì lý do riêng, ban giám đốc công bố quyết định này chậm, nên việc hủy quyết định vì bất cứ lý do gì cũng không đơn giản. Thứ hai, những lỗi lầm của bác sĩ Hùng chúng ta chỉ biết được sau khi anh ta tự thú. Cho nên dù bất ngờ và phẫn nộ đến đâu, ta cũng phải thừa nhận với sự khoan hồng. Thứ ba, chúng ta phải thừa nhận một sự thật khác. Nếu chuyện này vỡ ra, khoa ngoại của ta xưa nay vẫn luôn đứng đầu toàn bệnh viện và toàn thành phố là một khoa mẫu mực, sẽ được thiên hạ đánh giá thế nào và uy tín cá nhân của tôi sẽ ra sao. Bởi vậy, tôi yêu cầu các anh các chị hãy coi cuộc họp hôm nay như cuộc kiểm điểm nghiêm khắc bác sĩ Hùng, để anh ta rút kinh nghiệm khi nhận nhiệm vụ mới. Và tôi cũng mong các anh các chị hãy vì tin và nể tôi mà từ nay mọi chuyện bỏ qua. Một người trí thức khi đã biết tự đau đớn về hành vi của mình là đã nhận một hình phạt nghiêm khắc hơn bất cứ một hình phạt nào của luật pháp. Tôi tin bác sĩ Hùng từ nay sẽ không bao giờ tái phạm. Vừa rồi là ý kiến của cá nhân tôi thôi. Để dân chủ, tôi nghĩ chúng ta nên lấy biểu quyết. Ai phản đối ý kiến của tôi, giơ tay lên. Em không sao hiểu nổi chị nữa. Cảm ơn sự thẳng thắn của bác sĩ Vân. Như vậy là chỉ có một ý kiến phản đối. Coi như đại đa số chúng ta tán thành việc bỏ qua cho bác sĩ Hùng. Tôi mong toàn khoa tôn trọng sự biểu quyết này trong danh dự. Cảm ơn các anh các chị. Cuộc họp đến đây chấm dứt. Em sẽ nộp đơn xin nghỉ việc hôm nay. Em phải bình tĩnh lại đã. Từ hôm nay, cả chị cũng không còn đáng để em kính trọng nữa. Vâng. Anh muốn nói chuyện với em. Anh là kẻ tôi ghê tởm nhất trong những kẻ đáng ghê tởm. Hóa ra anh biết hết tất cả tội lỗi của bác sĩ Hùng từ lâu. Anh cũng ở trong nhóm trứng lột tiền bồi dưỡng của bệnh nhân chia nhau. Vậy mà lúc nào cũng làm bộ ngạo mạn, bất cần, đồ đạo đức giả.
Tôi không thể tin nổi nơi này đang được gọi là bệnh viện, nơi của các lương y kim từ mẫu. Nó đang nóng. Cậu cần phải bình tĩnh. Tôi đang đau lắm, nhưng cô ấy nói đúng hết. Thầy đã sinh ra em lần thứ hai. Em thề sống để dạ, chết mang theo ơn thầy sinh thành. Đây là lần đầu tiên trong đời tôi phải biến thành vô liêm sĩ để cứu con đường công danh của anh. Anh biết không? Em biết thầy đã hy sinh vì em. Khi thầy yêu cầu biểu quyết, em tưởng như em tuyên án tử hình. Nhưng khi thấy kết quả, em khâm phục sự cao tay của thầy. Thầy đã sống trên cao, nhìn xa hơn tầm mắt thiển cận chúng em cả 100 lần. Anh thì đếm cánh tay, còn tôi thì đọc nhắm mắt. Tôi thấy hết ánh mắt họ nói gì. Thôi, anh về đi. Chuyện giữa tôi và anh thế là xong. Phần còn lại là thuộc về anh. Thưa thầy, Anh về đi. Tội của anh đã chạy hết sang tôi rồi. Tôi muốn ngồi một mình. Anh hiểu chưa? Anh về đi. Mời vào. Anh Thanh, em muốn gặp riêng anh. em xin phép. Tôi đang muốn ngồi một mình. Tôi đang muốn ngồi một mình, cô hiểu chưa? Xin cô hãy để tôi yên. Cả cô nữa. Cô cũng ra cho. Anh lấy quyền chủ nhiệm khoa ra lệnh, em cũng không ra. Cô muốn gì? Em đã đoán trước anh không dễ gì thay đổi cách đối xử với bác sĩ Hùng. Nhưng em không ngờ anh lại dùng cách này. Cách gì? Cô muốn nói tôi đã khốn quá phải không? Em không hề nói vậy. Em đồng ý với anh. Việc ngăn cản quyết định bổ nhiệm bác sĩ Hùng vào thời điểm này là không hề đơn giản. Song em muốn hỏi anh, một bác sĩ Hùng mà anh đã rõ chân tơ kẻ tóc rồi, có đáng để anh hy sinh uy tín của mình để bảo vệ không? Anh ta đã khóc lóc và thú tội. Những chuyện tôi bàn với cô sau khi gặp cô Bình bỗng nhiên tan đi hết. Tôi tin và bây giờ vẫn tin anh ta sẽ phục thiện, nên tôi đã thực hiện một màn kịch vụng về cập rập nhằm cứu anh ta. Tôi không hối hận về điều này. Nhưng điều làm tôi hoang mang và đau đớn ở khía cạnh khác. Dường như làm việc này, tôi đã phản lại lòng tin của tập thể khoa đối với tôi. Chưa bao giờ tôi thấy ánh mắt của anh chị em trong khoa nhìn tôi như vậy. Em tính vào đây để nói anh đã cực kỳ sai lầm khi tổ chức cuộc họp vừa rồi. Nhưng khi nghe anh nói, em thấy tiếc là đã vô đây. Đúng là nên để anh ngồi một mình. Nhưng em xin anh hãy nhớ lấy lời em hôm nay. Anh sẽ phải trả một giá hết sức đắt về việc này. Xin phép anh. Cả cô cũng một mất một còn với tôi sao? Về tình cảm thì không, nhưng về một số nguyên tắc sống, có thể em và anh đang một mất một còn. Có những lúc em trăn trở như trước một bài toán không lời giải. Tại sao anh có thể tin đến mê muội trước một người như bác sĩ Hùng? Còn đối với em, anh sẵn sàng không tin. Cuối cùng em buộc phải ngờ rằng Hùng biết cách đáp ứng khát vọng ngầm muốn mãi mãi làm thầy thiên hạ, làm vua không ngai của anh. Im ngay. Cô nỡ xúc phạm tôi đến như vậy?
Em mong rằng do quá bức xúc nên đã nghĩ sai để xin lỗi anh. Xong, em cũng mong anh hãy nhìn nhận sự việc một cách tỉnh táo. Có lẽ một người mà đường sự nghiệp trải toàn thảm nhung như anh phải nếm trải thật nhiều thất bại cay đắng trong quan hệ giữa người với người mới có thể có được sự tỉnh ngộ. Anh nhớ lời em dặn, đừng có rượu vào lời ra rồi lại nói hết cho chị ruột và anh rể nghe. Có chuyện đó cũng phải dặn đi dặn lại. Anh Hùng, chúc mừng anh lên chức phó giám đốc bệnh viện. Mừng hả? À, cảm ơn anh chị. Tôi có mang rượu ngon và đồ ăn đến. Lát nữa mời anh chị qua nhà anh chị tôi uống ly rượu cho vui. Cảm ơn. Để tôi về nói với nhà tôi. Nếu tiện chúng tôi sẽ qua. Chào anh chị. Chào anh. Lên chức sao mặt buồn như có tang vậy? Kịch hết. Anh Thanh là ông thầy, còn Lục Đục chủ nhiệm khoa. Trong khi ông học trò giọt một cái lên phó giám đốc thì phải mang cái mặt miễn cưỡng khổ tâm để qua mặt thầy. Đời là một tấn bi hài kịch dài. Bà ơi! Dạ con chào bà. Ủa, anh chị con và cháu Kim chưa về hay sao? Mà giờ này bà ở nhà có một mình vậy? Con chào bà, chúng con mang đồ ăn đến ăn cơm cùng bà, anh chị Thanh và cháu Kim đây. Cảm ơn cô cậu. Nhưng không ai về đâu mà ăn. Anh Thanh kêu hồi này ở nhà không khí thay đổi nên bị phân tâm, không làm việc nghiên cứu được. Nên ăn tối rồi làm việc và ngủ luôn trong bệnh viện. Thỉnh thoảng cần gì mới ghé qua nhà. Còn con Kim thì nó đi ăn sinh nhật bạn bè suốt. Còn chị Bích con? Chị của cậu, khi về khi không. Từ ngày có công ty này, chị ấy ăn cơm tối ở nhà cũng là phụ. Vậy bà ăn uống thế nào? Mời cô cậu ngồi. Ở nhà khi nào có đủ 3 người trở lên thì tôi nấu cơm. Còn chỉ có 2 người mà ai nấy ăn. Tôi già rồi, ăn ít lắm. Chỉ cần tô mì ăn liền là đủ. Xin lỗi, tôi phải mang vào chắt nước. Không lát nữa nó nở ra thì dạ, bỏ uổng. Bà để con. Tụi con vô tình quá. Cứ tưởng nhà mình bây giờ vui vẻ hạnh phúc hơn thời túng thiếu. Lúc túng, cứ tưởng có tiền là đủ. Cứ tưởng đồng tiền là phép màu, chuyển đổi mọi ước mơ thành hiện thực. Nhưng khi đồng tiền ùa vào nhà mới biết thay đổi một tập quán có khi còn khó hơn cả việc làm giàu. Lúc đầu thế nào cũng có xáo trộn, nhưng rồi sẽ quen thôi bà ơi. Đồng tiền lúc nào cũng có hai mặt. Khi xài hay khi cất trong két, úp sấp hay lật ngửa vẫn cùng giá trị như nhau. Cậu nói rồi sẽ quen, thì quen mặt nào? Theo con, mình biết làm chủ đồng tiền thì quen với mặt nào cũng tốt. Nhưng để đồng tiền làm chủ mình thì quen với mặt nào cũng xấu. Nhưng đáng lo ở chỗ lấy gì để phân biệt ai đang làm chủ ai? Bà nói vậy con xin thua. Nói thật với bà, thời kinh tế thị trường bây giờ, ai tiêu tiền sắp mình trả tiền sắp, ai tiêu tiền ngửa mình trả tiền ngửa. Tập quán xã hội gia đình cũng từ đó mà ra. Hợp thì thắng, không hợp thì thua. Chứ không bất biến như quan niệm đạo đức thời các cụ đâu. Ủa? Chị về trễ vậy? Mai có chị về. Chứ không em càng tranh cãi, càng thua bà. Em chào chị. Sao tối đến, mỗi người một nơi,
để bà ở nhà một mình ăn mì ăn liền. Khổ vậy đó. Má, con đã nói với má biết bao nhiêu lần rồi. Nhà mình đâu phải còn như ngày trước nữa đâu. Má tằn tiện làm gì cho nó khổ. Chiều tối nào về tôi cũng mua đồ ăn ngon. Trong tủ lạnh không thiếu thứ gì. Má, con đã dặn má rồi. Nhà mình có sẵn bếp ga, nồi cơm điện. Tụi con đi vắng, má muốn ăn cái gì chỉ việc bật bếp lên 5 phút là xong. Nếu má không muốn nấu thì tiền con để sẵn trong ngăn kéo. Má có thể ra tiệm. Chứ má ăn mì gói hoài như vậy chẳng khác nào má. Chị nói vậy là nặng lời rồi. Tuổi già của tôi, cái gì vừa miệng là ngon. Chỉ có một thân một mình trong nhà, tôi ăn gói mì là đủ. Nếu tôi nhịn thì chị hãy trách tôi. Sao chị không thuê người giúp việc? Thuê người rồi, nhưng bà nói làm như vậy nghĩa là đuổi khéo bà đi, nên đành phải cho người ta nghỉ việc. Mà tất cả cũng tại anh Thanh tự nhiên đùng đùng bỏ vô bệnh viện. Con đi làm chứ có phải đi chơi đâu. Cứ tình hình này chắc con cũng phải bỏ nhà đi luôn cho nhẹ. Làm gì mà như người thất tình vậy? Em đã dặn anh ở nhà chờ em về, rồi cả hai cùng ra tìm ăn kia mà. Thằng Hưng đâu? Em gửi nó nhà cô Hoa, rồi hai cô cháu cùng ra tìm ăn luôn. Nhưng mà có chuyện gì? Gọi điện thoại cho cô Hoa hủy vụ ra tiệm đi. Nhưng mà chuyện gì cũng phải nói cho người ta biết chứ. Hay là có đứa nào phá đám hả? Đứa nào điên mà lại hút đầu vào đá lúc này? Không có ai phá cả. Nhưng nhục như con chó. Hay là cái màn lương tâm cắn rứt? Sao thỉnh thoảng anh lại có cái cơn đó vậy? Không phải lương tâm, mà là ô nhục. Lúc nó diễn ra, tôi cứ như bị ma đưa lối quỷ dẫn đường. Lúc xong rồi, nỗi ô nhục ê chề mới như thuốc độc ngấm vào xương tủy. Tôi phải nài nỉ xin lỗi. Từ con Bình, thằng Nam, xin lỗi bác sĩ Oanh, bác sĩ Vân, xin lỗi tất cả. Nếu không, tất cả đều sụp đổ. Chỉ có như vậy mà mấy hôm nay anh như người mất hồn. Chuyện nuốt nhục ở đời, có bao nhiêu người chê thì bấy nhiêu người khen. Em và Hoa còn khâm phục anh là Việt Vương Câu Tiễn, dám ăn cả đồ dơ của Ngô Vương để nuôi chí phục hồi nước Việt. Quyền lực đã nắm ở trong tay rồi, những kẻ anh quỳ trước nó sẽ lần lượt quỳ trước anh. Không phải anh đã từng nói, nếu không biết nuốt nhục thì không thể mơ thấy ngai vàng sao? Cũng có cái nhục nuốt vào chỉ thấy cái ngai vàng ô nhục. Thứ nhục ấy mang nhãn hiệu nào vậy? Lương tâm của một trí thức, lòng kiêu hãnh của một bác sĩ có tài, hay là cơn gió của một nền giáo điều mê muội bất thần sống lại, khiến anh rùng mình sợ hãi khi thấy mình vượt lên trên người khác, cũng là một trọng tội. Im đi. Anh vẫn muốn say thì uống tiếp đi. Cô quả là người vợ vĩ đại. Người vợ vĩ đại là người làm quân sư tốt cho chồng trên đường danh vọng, nhưng cũng khiến chồng giật mình ngơ ngác, không biết mình đang ở với người đàn bà hay ở với sự vĩ đại. Anh say quá nói lẩm nhẩm phải không?
Đây. Còn tỉnh thì đọc đi, để xem nên yêu sự vĩ đại hay yêu người đàn bà. Ở đâu ra thế? Cứ đọc đi rồi sẽ rõ. màn đêm tăm tối vây quanh, chợt tan cho nắng long lanh. Bên tôi bao tiếng cười, giang đôi tay đón mời, dìu tôi xa chốn vô mình, về vui kiếp sống nhân sinh, mang theo trong cõi lòng tình yêu cuộc sống. Yêu quá màu trắng ân tình, êm ái màu trắng bên mình. Tôi thấy nhiều giấc xuân nồng, màu sắc tươi hồng làm tim hồng ấm. Ôi nhớ màu áo thiên thần, mang đến hạnh phúc vô ngần. Yêu mãi màu trắng chân tình, là nắng mênh mông xua mất trời